Joanna Basco đến từ trang TikTok Brasco 526 đã có chia sẻ một câu chuyện và kèm theo đó là một đoạn phim mà với cô, đó thật sự là một sự kiện có liên quan đến siêu nhiên huyền bí. Joanna cho biết cô luôn theo dõi con gái của mình thông qua chiếc camera giám sát được đặt bên trong phòng của nó. Và cũng như mọi ngày, Joanna bắt đầu kiểm tra con gái. Nhưng lần này cô đã thấy được một thứ kỳ lạ mà từ trước đến giờ cô chưa hề thấy. Xem nha. Okay. That's not possible. Is that the light? What the fuck is that? What is that? What is it? Look at the way. Look. It's lingering. Is it the light outside? Like, what is happening right now? There's no other light. How is this possible? Like, there's no pinhole empty. Like, the curtains, I pulled the curtains closed. You guys, what the fuck is this? And it's not leaving. It's getting near her. Oh my god. Did she just touch it? Where did it go? Khi đó bên trong chiếc nồi của con cô xuất hiện một quả cầu phát sáng bằng một quả trứng gà đang bay lượn lờ xung quanh con bé. Joanna không biết đó là gì, nhưng cô tin rằng đó không phải là một con côn trùng, bởi dường như nó đang bay theo con bé. Lạ lùng hơn nữa là như thể con bé đã nhìn thấy và nó đang tương tác với thứ đèn phát sáng đó. Đa số người xem tin rằng đó là một thiên thần hộ mệnh, và thậm chí có một số người đoán rằng đó chính là linh hồn anh chị của con gái cô đã mất trước đó. Càng bất ngờ hơn khi cô Joanna đã xác nhận mình đã từng hư thai 2 lần trước khi hạ sanh Evelyn hoàn toàn khỏe mạnh như bây giờ. Và đó cũng chính là lý do vì sao cô luôn quan tâm và theo dõi Evelyn thường xuyên trên camera, để rồi phát hiện ra quả cầu phát sáng tinh khiết này. Một thợ săn ma người Nhật có tên là Kuro đến từ kênh YouTube Black Story Horror đã tìm đến một đường hầm tăm tối nổi tiếng bật nhắc về những hiện tượng siêu nhiên huyền bí thường xuyên xảy ra ở đây. Ban đầu Kuro không bận tâm lắm về nơi u ám này, chỉ sau khi một người bạn đáng tin cậy của anh đã thuật lại một câu chuyện đáng sợ mà người trong cuộc chính là anh ta. Người bạn của Kuro nói rằng anh ta đã gặp ma ở đó, và người bạn của Kuro đã thách thức anh ta. Nếu không tin thì Kuro có thể đến đó để kiểm chứng. Ngay lập tức Kuro nhận lời, và bây giờ anh ta đã có mặt ở đây, đúng ở cái nơi mà người bạn của anh đã gặp hồn ma của một cô gái. Và đây là những gì mà điều tra viên Kuro đã quay được ở đường hầm ghê rợn đó. Xem nhé. Kuro nói rằng khi đó anh đã nghe thấy giọng nói của một cô gái đang phát ra ngay phía sau mình. Đó cũng chính là lý do anh đã dùng một camera để quay về phía sau như thế. Và cũng chính góc quay này đã giúp cho Kuro và người xem thấy được một gương mặt tái xanh của một cô gái đang áp sát vào vai anh. Nhưng thật kỳ lạ, hình ảnh cô gái rõ ràng như thế, nhưng chiếc máy quay được Kuro đặt ở góc này lại không bắt được hình ảnh của cô gái đó. Ban đầu Kuro hơi thất vọng, bởi khi anh ở đó, anh chỉ nghe được giọng nói lạ của một cô gái. Ngoài ra anh không quay được thứ gì khác. Chỉ sau khi về nhà và xem lại các cảnh quay, Kuro mới tin rằng anh không nghe nhầm. Đoạn phim rùng rợn sau đây được quay lại bởi một người phụ nữ ẩn danh đến từ Philippines. Cô cho biết kể từ khi dọn vào sống trong căn hộ mới, cô đã có linh tính không hay về nơi này. Sự kiện kỳ lạ đầu tiên đã xảy ra với con chó của cô. Trước đây nó chưa bao giờ có những phản ứng kỳ lạ như thế. Nó thường hay nhìn đăm đăm về một hướng và sủa liên tục. Kỳ lạ hơn nữa, bất cứ khi nào cô ở nhà một mình, cô đều nghe thấy tiếng gõ cửa một cách thôi thúc, giống như đang có ai đó rất muốn vào trong nhà cô vậy.
Nhưng đến khi cô đi xem đó là ai thì rõ ràng bên ngoài không hề có ai cả. Và có đêm cô lại nghe thấy có những tiếng bước chân chạy của một đứa bé bên ngoài hành lang. Và cả các cánh cửa trong nhà của cô đã tự động rung lên mở ra trắc ma quái. Gần đây nhất, một sự kiện quái đản đã xảy ra. Và lần này, người phụ nữ đã dùng điện thoại quay lại tất cả. Xem nha. Quá rõ ràng, đó là tiếng la hét của một đứa bé và tiếng la mắng của một người phụ nữ. Bạn cần lưu ý điều quan trọng này, đó là trên tầng này chỉ có 2 căn hộ, những căn hộ thứ hai hoàn toàn bỏ trống. Điều đó có nghĩa là không có ai khác sống ở đây, ngoại trừ gia đình của người phụ nữ được ẩn danh kia. Không thể giải thích được những gì đang diễn ra cho đến một đêm khác. Trong khi đang ngủ, cô đã bị đánh thức bất ngờ bởi những âm thanh lớn này. Một lần nữa, những tiếng la hét của trẻ con và tiếng khóc lớn của một người phụ nữ đang vang ra từ căn hộ bỏ trống kia. Lần này người phụ nữ đã thật sự kinh sợ trước cái hiện tượng kỳ lạ đó. Nhanh chóng cô đã liên hệ với đội ngũ an ninh của khu chung cư và cho họ xem đoạn phim cô mới vừa ghi lại này. Lúc bấy giờ, một trong số những người bảo vệ làm việc lâu năm ở đây đã thuật lại một câu chuyện thương tâm đã xảy ra trong quá khứ cho cô nghe. 12 năm trước, đã có một gia đình 3 người sống hạnh phúc trong căn hộ kia. Nhưng vì một lý do nào đó mà người phụ nữ và một đứa bé đã bị sát hại dã man ngay bên trong căn hộ đó. Ban đầu người ta nghi ngờ chính người chồng là hung thủ, nhưng thật kỳ lạ là anh ta không hề bị bắt. Và cho đến tận bây giờ, đã 12 năm trôi qua, căn hộ mang đầy âm khí đó vẫn để trống, không ai dám ở.